Anh Đức về chưa chị? Đừng đợi Đức nữa nha em. Vậy em xin phép về trước. Chào mừng các bạn đang đến với chương trình Quà Tặng Âm Nhạc. Và sau đây sẽ là một lá thư từ bạn Đức gửi đến cho người yêu của mình. Lá thư có nội dung như sau. Cô bé đáng yêu của anh biết em buồn nên anh đã viết lá thư này để gửi đến em. Cảm ơn em đã luôn ở bên chăm sóc cho ba mẹ anh mỗi khi anh đi công tác. Cuối tuần này anh về rồi, hãy chờ anh em nhé. Gửi đến em bài hát mà em thích nhất. Ngủ ngon nhé, tình yêu của anh. Ngày 718. Anh à, không biết đây là lần thứ bao nhiêu em đã nghe bức thư của anh gửi cho em vào ngày Valentine 4 năm trước. Lúc ấy, em chờ đợi và biết anh sẽ quay về với em. Nhưng bây giờ, đã 2 năm trôi qua, anh vẫn đi xa, để em chờ trong vô vọng mà không một lời báo trước. Em vẫn đợi từng ngày, đến, rồi đi. Nhưng sao anh vẫn không về bên em như ngày xưa nữa? Xin lỗi. Sách này của tôi nha. Nhưng tôi chọn sách này trước rồi mà. Lại là anh nữa hả? Tới đây mà còn theo tôi nữa sao? Chẳng nói được gì, mình từng cùng nhau đi, để niềm tin yêu gì cho nước mắt thấm vào từng chặng đường dài nơi. Thôi nếu lỡ có duyên thì qua đây ngồi chung luôn đi. Bên mái tóc, phố vắng anh đưa em đi quên bao chuyện buồn. Đằng sau dấu vết để em có thấy càng quên nỗi nhớ càng đầy. Lòng mình sao dấu hết trong hư vô càng xa kia đến càng gần. Nhìn đồng hồ trôi đi anh biết chẳng còn bên nhau tha thiết. Đành mang giấc mơ bấy lâu nay bỏ lại đây. Rồi một mùa thu đã dần qua, đông đến cùng ta mang những lạnh giá vì một người ra đi vội vã để tôi đi tìm. Trong đêm tôi vẫn đi tìm hoài để thấy
trời anh hứa với lòng mình rằng sẽ phải quên. Dù lòng vẫn biết vẫn biết ai chẳng hề nhớ. Just wanna say I'm sorry, baby, I met you hard. Để chúng mình dựng xây chẳng còn gì. Lâu đời đó đổ nát má bởi bao em yêu rất dễ chiến sàn. Em vứt bỏ ra đi tìm một nơi mơ màng. Em đã giữ điều gì trong những nghĩa suy? Một giây anh chìm vào cơn mơ những ngọt ngào ngủ ngơ ta đã từng. Một giây anh chạy lòng bơ vơ với nụ cười bâng quơ. Anh sẽ dừng lại cho em đi tiếp. Mình chẳng còn bên nhau tha thiết. Đành mang giấc mơ bấy lâu nay bỏ lại đây. Vui trọn hết những phút đắm đuối. Anh thu mình vào trong căn phòng. Nằm nghĩ đến những... Em có món quà này muốn dành tặng cho anh. Cái hộp không mà cũng tặng nữa hả? Rồi biết. Ba la. Wow. Trời đẹp quá vậy. Anh thích lắm á. Ừ, nhớ giữ gìn cẩn thận đó nha. Anh biết rồi. Cảm ơn em nha. Ngày 746, em vẫn luôn tìm kiếm anh. Hơn 2 năm, chưa lúc nào em nghĩ đến việc bỏ cuộc. Vì em tin, rồi sẽ có ngày được gặp lại anh. Em biết một ngày chỉ quanh quẩn ở những nơi ta từng bên nhau và đến nhà ba mẹ để hỏi thăm tình hình của anh rất là vô ích. Và em biết, anh cũng không thích như thế. Nhưng anh ơi, nó vô ích chứ không vô nghĩa. Bây giờ, việc tìm anh chính là lẽ sống lớn nhất của em. Em muốn gặp anh để nói một lời xin lỗi. Xin anh đấy, đừng bỏ rơi em nữa. Một mai ai biết cơn mê đưa em vào vòng tay mới. Em sẽ chờ phía sau giấc mơ của anh. Một mai ai biết em giờ này chưa dậy nữa hả? Anh chúc mừng sinh nhật em, cô bé của anh. Happy birthday. Hôm nay em quên mất là ngày sinh nhật của mình. Sao mà em đứng thẫn thờ quá vậy? Định không mời anh vô nhà luôn hả?
Happy Birthday, xin chúc mừng sinh nhật chị. Đây là một món quà của một người bạn gửi tặng chị. Xin mời chị ký vào đây để nhận hàng. Dạ rồi ạ. À, chúc chị ngày mới tốt lành. Have you ever met someone you could not get by that? Have you ever been in love so deep there's no way out? I wish I could explain your eyes and how the sound of your voice gives me butterflies. How your smile makes my heart skip a beat. How every time I'm with you, I feel so complete, so complete. You are the light when there is no sun. You are the rainbow when the rain is done. You are the wind that whistles my name. Twinkles in the night. You are the moon that shines so bright. You are the wind that whistles my name. Anh ơi, ước gì mình được cùng ngắm hoàng hôn với nhau anh nhỉ? Tại sao em lại muốn như thế? Vì người ta nói rằng nếu như mà hai người yêu nhau mà được ngắm hoàng hôn cùng nhau á, thì sẽ được ở bên nhau suốt đời á. Thiệt không đó? Thiệt mà. No side away. Is it standing right in front of me? Will anyone out there remember me for the good I've done, not for my enemies? Oh, I would give my life for another chance to make things right. I've been laid down by your side so many times, but I know two wrongs don't make things right. Let's try
tại sao anh và cô ta lại như vậy? Cô ta chỉ là bạn anh thôi, anh không có làm gì hết á, em không tin anh sao? Tin anh? Tôi đã tận mắt chứng kiến tất cả, anh bảo tôi làm sao tin anh em đây? Em đừng có ương bướng nữa được không? Anh đã nói là cô ta chỉ là bạn của anh thôi. Bạn à, hay là tình cũ? À, chí ít cũng là tình cũ. Hôm nay là ngày đặc biệt của hai đứa, trong khi đó anh lại để tôi chứng kiến những cảnh này sao? Nhi, anh xin lỗi, nhưng thật sự em không tin anh sao? Tôi không tin. Nếu mà em không tin anh á, thì anh đi đây. Chưa ạ? Anh ấy đang ở đâu vậy chị? Chị nói gì đi chứ? Thực ra thì em à, chị muốn nói với em là đừng đợi Đức nữa nha em. Bao nhiêu năm nay em đã đợi Đức rồi, hơn 2 năm nay kiếm tiền, chị nhìn cũng sót lắm chứ. Có một sự thật mà có lẽ giờ em mới biết. Ngày hai đứa chia tay, hôm nay là ngày giỗ của Đức, chị đang đi thăm mộ thì đúng lúc em vào. Chị cũng không biết nói sao cả, chị xin lỗi em. Đừng đợi Đức nữa, Đức nó cũng không muốn điều đó đâu. Hãy sống cho riêng mình nha em. Thôi em à, dù gì Đức cũng đã đi rồi, đừng khóc nữa nha. À, trước khi ra đi thì Đức nó có nắm chặt trong tay chiếc cúp này. Chị nghĩ chiếc cúp và cái áo hẳn rất quan trọng với nó nên mới giữ kỹ như vậy. Bây giờ chị sẽ cưỡi lại cho em. Dừng chân nơi đâu từ khi ánh mắt nhìn nhau chẳng nói được gì. Mình từng cùng nhau đi tìm niềm tin yêu dù cho nước mắt thấm vào từng chặng đường dài nơi em khóc lặng thầm vương lên mái tóc. Phố vắng anh đưa em đi quên bao chuyện buồn. Hey yeah, đằng sau dấu vết để em có thấy còn quên nỗi nhớ càng đầy. Lòng mình sao giấu hết vào trong hư vô càng xa kia. Đã nhiều năm rồi mà sao em vẫn chưa thôi nhớ về anh nhỉ? Nhưng anh nè, anh yên tâm nhé. Bây giờ em đã khác, đã suy nghĩ chững chạc hơn rồi. Em sẽ không lãng phí thời gian nữa đâu. Em sẽ sống cho em, là em của trước đây em từng yêu, mạnh mẽ bước tiếp cuộc đời còn lại mà không có anh. Anh yên tâm về em rồi đúng không? Mặc cho phía cuối đó có nắng hay mưa, giang tay đón lối về. Làm sao dấu trăm mét vỡ nát kia sẽ lành lại như xưa. Một giây anh bâng khuâng, một giây anh hứa với lòng mình rằng sẽ phải quên. Chưa bao giờ em thấy anh khóc đâu có nghĩa là nước mắt anh không rơi đó.
chỉ là không muốn em biết anh yêu đuối. Như em đừng để tâm nhẹ, không sao đâu, trên mặt anh lại là những giọt lệ. Yêu em, anh đã quên mất, anh từng mạnh mẽ, đừng xa anh để cho nỗi